hơn 161.000 ca mắc mới, 4.230 F0 nặng đang điều trị. Ngày 14 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 161.262 ca COVID-19 với hơn 113.000 F0 cộng đồng. Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày lên tới hơn 108.000 ca. Tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 3 đến 16 giờ ngày 14 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 161.262 ca nhiễm mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 161.247 ca ghi nhận trong nước, giảm 5.706 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 113.084 ca trong cộng đồng. Số mắc mới tại Hà Nội có xu hướng giảm dần với 29.833 F0, tiếp đó là Nghệ An 10.389, Bắc Ninh 7.471, Phú Thọ 6.997, Thái Nguyên 4.979, Hưng Yên 4.840, Hòa Bình 4.675, Hải Dương 4.324, Sơn La 4.169, Lạng Sơn 4.100, Lào Cai 3.897, Tuyên Quang 3.867, Đà Lạt 3.644, Cà Mau 3.529, Quảng Ninh 2.988, Quảng Bình 2.986, Vĩnh Phúc 2.975, Thái Bình 2.951, Điện Biên 2.938, Bắc Giang 2.938, Yên Bái 2.769, Bình Định 2.755, Nam Định 2.722, Hà Nam 2.295, Ninh Bình 2.231, Lai Châu 2.217, Bình Phước 2.187, Cao Bằng 2.163, Thành phố Hồ Chí Minh 2.159, Bến Tre 2.091, Lâm Đồng 1.949, Hải Phòng 1.886, Đắk Nông 1.836, Quảng Trị 1.786, Bình Dương 1.689, Bắc Cạn 1.341, Tây Ninh 1.290, Đà Nẵng 1.235, Khánh Hòa 1.158, Trà Vinh 1.074, Phú Yên 1.035, Thanh Hóa 940, Bà Rịa, Vũng Tàu 909, Hà Tĩnh 887, Vĩnh Long 824, Bình Thuận 622, Quảng Ngãi 589, Kon Tum 391, Quảng Nam 347, Thừa Thiên Huế 291, Bạc Liêu 285, Kiên Giang 132, Đồng Nai 128, An Giang 117, Long An 108, Cần Thơ 94, Ninh Thuận 75, Đồng Tháp 71, Hậu Giang 31, Sóc Trăng 30, Tiền Giang 18. Trong ngày, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 32.400 ca, Sở Y tế Thái Bình đăng ký bổ sung 30.000 ca, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 25.112 ca và Sở Y tế Lào Cai đăng ký bổ sung 16.016 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 164.807 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 6.377.438 ca nhiễm, đứng thứ 20 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 64.535 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 6.369.816 ca, trong đó có 3.269.161 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 838.217, Thành phố Hồ Chí Minh 570.931, Bình Dương 340.740, Bắc Ninh 231.613, Nghệ An 226.561. Về tình hình điều trị, trong ngày có 108.407 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 3.271.978 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.230 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.370 ca, thở oxy dòng cao HFNC 430 ca, thở máy không xâm lấn 107 ca, thở máy xâm lấn 319 ca, ECMO 4 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 3 ghi nhận 92 ca tử vong tại Hà Nội 11, Quảng Ninh 7, Bến Tre 4, Hải Dương 4, Kiên Giang 4, Phú Thọ
4. Thanh Hóa 4 ca trong 2 ngày, Thành phố Hồ Chí Minh 3, Bắc Giang 3, Bạc Liêu 3, Cà Mau 3, Nam Định 3, Ninh Bình 3, Bắc Cạn 2, Đồng Nai 2, Hà Nam 2, Khánh Hòa 2, Lạng Sơn 2, Quảng Bình 2, Quảng Trị 2, Sóc Trăng 2, Thái Nguyên 2, Trà Vinh 2, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bắc Ninh 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Đà Nẵng 1, Điện Biên 1, Gia Lai 1, Hà Tĩnh 1, Hải Phòng 1, Hậu Giang 1, Hòa Bình 1, Quảng Ngãi 1, Tây Ninh 1, Tuyên Quang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 84 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.477 ca, chiếm tỷ lệ 0,7% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 3 có 189.673 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 200.368.920 liều.